Tờ tiền 1 hào in năm 1958. Và tờ tiền 5 hào in năm 1985. Thực ra thì trong dự tính tôi định làm ra một tờ tiền polymer mệnh giá khoảng 500.000 đồng. Thế nhưng không hiểu vì lý do gì nó lại ra kết quả như thế này. Dù sao thì chuyện cũng đã rồi. Tôi sẽ tìm hiểu thêm một số thông tin về hai tờ tiền mà tôi chưa hề biết, hoặc là cũng có thể đã biết, thế nhưng hiện tại ký ức về nó thì là gần như là bằng không. Đây là hai đồng tiền do Nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa trước đây, hay là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ngày nay phát hành. Đồng 1 hào in năm 1958 có mặt trước in hình quốc huy, mặt sau in hình xe lửa. Đồng tiền này có kích thước 102 x 55 mm, khá nhỏ so với những đồng tiền đang lưu hành hiện nay. Đây là một tờ trong bộ tiền in năm 1958 gồm các mệnh giá 1 hào, 2 hào, 5 hào, 1 đồng, 2 đồng, 5 đồng và 10 đồng. Đồng 5 hào in năm 1985 có mặt trước in hình cột cờ Hà Nội, mặt sau in hình hoa sen và số 5. Đồng tiền này có kích thước 100 x 50 mm, còn nhỏ hơn đồng 1 hào in năm 1958. Đây cũng là một tờ trong bộ tiền in năm 1985 gồm các mệnh giá 5 hào, 1 đồng, 2 đồng, 5 đồng, 10 đồng, 20 đồng, 30 đồng, 50 đồng, 100 đồng và 500 đồng. Sở dĩ bộ tiền giấy in năm 1985 có nhiều mệnh giá hơn 10 mệnh giá so với bộ tiền giấy in năm 1958 7 mệnh giá là bởi vì ngoài tiền giấy, bộ tiền in năm 1958 còn có 3 đồng tiền xu nữa là 1 xu, 2 xu và 5 xu. Mặc dù là có mệnh giá khá nhỏ ở thời điểm phát hành, nhưng ở thời điểm hiện tại thì trị giá của hai đồng tiền này không hề nhỏ chút nào. Trên một số website giao bán tiền cổ thì là đồng 1 hào năm 1958 có giá bán từ 60 đến 120.000 đồng, tùy vào độ mới, độ nguyên vẹn cũng như là series của đồng tiền. Tương tự như vậy thì đồng 5 hào có giá bán từ 70 đến 150.000 đồng, cũng tùy thuộc vào độ mới, độ nguyên vẹn và series của đồng tiền. Ngoài thông tin về hai đồng tiền có tuổi đời khá lâu này thì là tôi cũng đã tìm hiểu được một số thông tin hết sức lạ lùng về lịch sử tiền tệ của Việt Nam từ năm 1945 đến nay. Ví dụ như đồng tiền tài chính hay còn gọi là tiền Cụ Hồ được sử dụng từ khoảng năm 1946 đến năm 1951, được in bằng kỹ thuật in khá là thô sơ, chất liệu xấu nên dễ bị hư hỏng, rách nát. Vì lý do đó, thời điểm ấy có một luật bất thành văn là còn cái dâu Cụ Hồ là còn tiêu được. Đó là chuyện ở miền Bắc, còn ở miền Nam, từ cuối năm 1945 sang đầu năm 1946, người dân chủ yếu sử dụng đồng bạc Đông Dương của Pháp. Đây là một trong số những thời điểm hiếm hoi, người dân có thể xé đôi tờ bạc mệnh giá lớn như 100 đồng hay 500 đồng mà vẫn mua bán được. Lý do là trong thời kỳ Nhật chiếm đóng Việt Nam đã buộc nhà in tiền của Pháp phải phát hành tờ bạc có mệnh giá lớn để quân đội Nhật tiêu dùng. Khi Nhật bại trận rút về nước, một lượng rất nhiều tiền mệnh giá lớn vẫn lưu hành ở ngoài thị trường khiến người dân khó tiêu dùng, không đủ tiền lẻ để thối lại. Người dân miền Nam xé đôi để tự hạ phân nửa mệnh giá tờ giấy bạc. Gần đây, ngày 4 tháng 4 năm 2016, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thông báo phát hành tiền loại mệnh giá 100 đồng với ý nghĩa như là quà lưu niệm. Đây là loại tiền không có giá trị thanh toán, lưu thông và được phát hành để kỷ niệm 65 năm ngày thành lập Ngân hàng Nhà nước, mùng 6 tháng 5 năm 1951 và mùng 6 tháng 5 năm 2016. Vừa rồi là một số thông tin mà tôi cho rằng khá là kỳ lạ về lịch sử tiền tệ Việt Nam từ năm 1945 đến nay. Bây giờ thì đến lúc tôi phải quay trở lại với công việc mà tôi đã dự tính ban đầu rồi.
200.000 đồng thưa các anh chị và các bạn. Tuy rằng chưa được như dự tính ban đầu là tạo ra tờ tiền 500.000 đồng. Tuy nhiên 200.000 đồng thì cũng không phải là kết quả quá tệ. Nó hơn rất nhiều so với những công việc khác, chẳng hạn như làm YouTube chẳng hạn. Kênh YouTube này của tôi đã tạo ra được hơn 1 năm nay rồi và nó chưa được bật chức năng kiếm tiền. Điều này đồng nghĩa với việc là tôi chưa hề có thu nhập từ nó. Còn việc tưới cây thì mới chỉ tiêu tốn của tôi vài phút đồng hồ thôi. Nếu các anh chị và các bạn tò mò về thứ nước này thì hãy để lại comment dưới video, tôi sẽ sẵn sàng chia sẻ. Xin chào và hẹn gặp lại.